Hello, xin chào các anh em. Thì cái video trước anh em coi phần 1 rồi thì mình mới đi quay ở dưới cái sảnh dưới đất thôi. Còn phần trên lầu anh em chưa coi. Thì bây giờ mình quay tiếp theo cái phần trên lầu, anh em theo dõi tiếp tục ha. Nếu mà anh em có nhà hướng theo dõi cái video này thì anh em coi phần 2 tiếp tục. Bây giờ mình đi lên cầu thang. Thì ở đây nó có nhiều hướng đi lắm nhưng mà mình sẽ đi cầu thang ở đây thôi cho anh em coi rõ ràng hơn. Giờ mình đi lên đây nhé. Hello anh em, thì anh em đã coi cái đoạn mà mình đi lên đây rồi và mình đi một vòng mình có tham khảo rồi. Thì sẵn ở đây mình thấy nó đẹp quá để cho mình tự sướng vài tấm hình đã ha. Giờ sẵn ở đây mình tự sướng mình coi như thế nào đó anh em coi luôn nha. Cận cảnh cái thác này xuống đây ha, anh em biết luôn, cái rõ ràng luôn. Đôi khi mình coi video nó không thấy rõ thì mình quay cận như vậy anh thấy rõ ràng được, để anh em nhìn thấy cái độ thác này màu sắc như thế nào để chụp. Nếu mà muốn chụp đây là mình đứng sát cận luôn á.
anh em coi hồi nãy giờ rồi, bây giờ mình quay cái cảnh ở bên tay phải một lần nữa cuối cùng để kết thúc cái video cái phần 2 này. Thì bây giờ mình tạm ngưng luôn, anh em theo dõi cái phần 3 thì để ngày khác mình quay, tại vì hồi nãy giờ mình quay sáng giờ cũng nhiều rồi, đi vòng vòng cũng đuối rồi anh em. Giờ mấy tay to tôi ngồi lại uống cà phê để làm cái video tiếp tục là test máy Canon 7D cho anh em coi luôn. Rồi anh em đợi mình xuống nha. Rồi bây giờ để thầy trò tôi chọn cái địa điểm bàn, ngồi uống nhâm nhi cà phê chút xíu đã, rồi làm cái video tiếp theo test máy. Còn bây giờ đi vòng vòng anh em tôi cũng đuối rồi. Anh em hẹn là cái video thứ 3 thì mình sẽ quay lên lầu 3 và cái chỗ view chụp hình cũng còn nhiều view nữa. Rồi còn một đêm là nhiều cái hứng thú lắm. Rồi đến đây chào tạm biệt anh em nha. Hẹn là video sau nha. Anh em coi tổng thể cái luôn đi, rồi kết thúc luôn đi ha. Rồi ok.